C'est une toute petite montagne par rapport à ce que vous avez en Asie. Đây là cái núi Mont Blanc. Thì cái núi này nó nhỏ đó so với ở châu Á của các bạn. Núi gì vậy? 4800 mètres. Voilà, so với cái núi gì vậy? Une fois de plus, tout ce que je vais dire concernant la pathologie ligamentaire et tendineuse, c'est toujours la même sémiologie. Tất cả những cái gì mà tôi nói về những cái triệu chứng học của tổn thương dây chằng, tổn thương gân ở những cái chỗ khác thì nó cùng triệu chứng như nhau. C'est ce qu'on a vu dans toutes les autres articulations, donc je n'insisterai pas forcément dessus. Par contre, quand il y a certaines spécificités, à ce moment-là, on s'arrêtera un petit peu plus longuement. Cho nên nó là những cái triệu chứng này nó giống nhau ở tất cả các cái khớp, cho nên là nhiều khi tôi không có đi sâu ở mỗi một cái vùng. Nếu mà nó có cái gì đó đặc biệt hơn thì tôi sẽ nói chậm hơn hoặc nói chi tiết hơn. C'est la raison pour laquelle je n'ai pas insisté sur le genou, sur les tendinites, les différentes tendinites du genou, parce qu'elles n'ont aucune spécificité en IRM, c'est toujours la même chose. Như vậy thì ở cái vùng mà cổ chân này đó thì những cái tổn thương của gân tôi không có nói nhiều, tại vì triệu chứng mà tổn thương gân ở đây nó cũng giống như là ở chỗ vùng gối. Alors pour la cheville par contre, on sera, contrairement à ce qu'on a pu voir pour l'épaule, la hanche ou le genou, il faudra qu'on ait un protocole d'exploration relativement souple qui puisse correspondre à la pathologie que l'on va rechercher compte tenu de la complexité anatomique de la cheville. On fera exactement la même chose que pour le poignet. Thì nó hơi khác một chút xíu với cái ví dụ như là ở vùng vai hoặc là vùng khớp háng hoặc là vùng gối thì mình có một cái protocol chuẩn, tức là cần phải làm cái xung gì mà cái cổ chân thì nó cũng hơi giống như cái cổ tay, tức là cái cấu trúc các cái giải phẫu ở cổ tay cổ chân á thì nó hơi phức tạp một chút, cho nên là cái protocol của mình tùy theo bác sĩ lâm sàng yêu cầu mình kiếm cái gì hoặc là hướng tới cái bệnh gì thì mình sẽ có cái protocol thích hợp một chút. La plupart du temps, on étudie le pied de manière unilatérale, on ne fait plus d'examen comparatif bilatéral. Les séquences qui seront utilisées, c'est celles qu'on a déjà vues jusqu'à maintenant, en favorisant les séquences avec saturation du signal de la graisse, et éventuellement on injectera du gadolinium en fonction de la nécessité. Cái thường thường đó thì làm cái cổ chân thì mình làm một bên, cái trường khảo sát của nó nhỏ, các cắt thì mỏng. Cái hình đó thì là hình cái xung T1, xung PD, xung T2 không có xóa mỡ, và cái xóa mỡ là nghĩa là làm T2 không xóa mỡ và có xóa mỡ thì cái xóa mỡ rất là quan trọng. Nếu mà tùy bệnh lý nếu cần thì mình sẽ tiêm thuốc tương phản. Une des raisons pour laquelle on n'injecte pas de gadolinium de manière systématique, c'est qu'il y a une accumulation du gadolinium au niveau des noyaux gris centraux, au niveau du cerveau, et qu'à terme, on ne sait pas très bien quels seront les effets du gadolinium. Donc il faut vraiment injecter uniquement si c'est nécessaire. Một cái lý do mà chúng tôi không có tiêm gadolinium một cách thường quy á, là tại vì gần đây thì các bạn cũng nghe nói đó là nó có cái tích tụ lắng động cái gadolinium ở những cái hạch nền, người ta cũng chưa biết chắc đó là có phải là do cái mình tiêm cái này hay không, thành ra là chỉ khi nào cần thiết thì mình mới tiêm mà thôi. Les contre-indications, on les a déjà vues, c'est les mêmes que pour le reste de la pathologie osteoarticulaire. Các cái chống chỉ định ở cộng hưởng từ của khớp gối thì nó cũng giống như là các chống chỉ định để làm cộng hưởng từ ở các khớp khác. Les pièges, c'est toujours les pièges anatomiques avec des structures musculo-tendineuses qui sont parfois hypertrophiées ou des muscles accessoires. Et puis surtout, n'oubliez pas le feu magique, parce que là encore, comme au niveau du poignet, au niveau de la cheville, c'est un artefact qu'on rencontre très fréquemment. Về những cái bẫy trong cái hình cộng hưởng từ thì đầu tiên hết là những cái do cái thay đổi về cái giải phẫu, nó có thể có những cái cấu trúc cơ hoặc là gân cơ nó kỳ đại, hoặc là mình có thêm những cái cơ gọi là cơ phụ đó, thì những cái này có thể là nó không có triệu chứng nhưng mà mình thấy được ở trên hình. Một cái loại bẫy khác nữa như là những cái artefact mà do cái
Thì cũng giống như ở cổ tay, ở cổ chân mình hay bị cái loại artefact này thì các bạn lưu ý. L'artefact d'angle magique, les tendons fibulaires, le changement d'orientation du tendon, une séquence en densité protonique, le tendon est en hypersignal, et si j'augmente mon TE, une séquence pondérée T2, je récupère un tendon normal en hyposignal. Donc vraiment bien garder à l'esprit que cet angle magique, il se rencontre partout et tout le temps. Ví dụ như đây là một cái trường hợp mà một cái gân mà của gân cơ mát, thì các bạn thấy đây là cái hình PD, mình thấy nó tăng tín hiệu trên cái gân, thì mình cảnh giác thì tôi đã tăng cái PD lên và mình có được cái hình T2 thật sự, thì cái gân này nó là bình thường. Thì luôn luôn mình phải cảnh giác đối với cụm từ xương khớp là nó có cái artefact do cái góc ảo này đó, và một khi mà mình cảnh giác thì mình sẽ phải đổi, mình làm cái hình T2. Voilà, si vous mesurez l'orientation du tendon par rapport à D0, 55 degrés. Thì cái này đó, nếu mà trong trường hợp mình nghi ngờ này thì mình sẽ đo cái góc của cái gân cơ này với so với cái góc 0 độ thì nó hợp thành một cái góc là 55 độ. Alors, on va passer à la pathologie tendineuse, puisqu'au niveau de la cheville, c'est comme au niveau du poignet, il y a énormément de tendons. Đầu tiên hết là mình sẽ nói về cái bệnh lý gân, thì cũng giống như là ở cổ tay, ở cái vùng cổ chân cũng có rất là nhiều gân. On va donc rencontrer des lésions de tendinose qui sont des lésions dégénératives, qui se caractérisent par un épaississement du tendon, une élévation du signal et éventuellement un rehaussement après injection de gadolinium. Đầu tiên hết là mình nói về cái thoái hóa gân. Khi trong trường hợp mà thoái hóa gân thì cái gân nó sẽ dày lên hình thoi hoặc là dạng nốt, tăng tín hiệu ở cái gân trên hình T1, trên hình PD, thậm chí là ở trên hình T2 nó tăng tín hiệu, và nếu mà những trường hợp mà mình có tiêm thuốc thì nó sẽ bắt thuốc. La plupart des tendons vont cheminer dans une gaine tendineuse et donc on pourra avoir, en plus des lésions tendineuses, ce qu'on appelle des lésions de ténosynovite, des lésions de la gaine elle-même. Đa số các cái gân thì nó sẽ đi, nó đi trong một cái bao, mình gọi là bao gân, và nhiều trường hợp thì không phải là viêm gân mà nó là viêm cái bao gân, mình gọi là ténosynovite. Un seul tendon au niveau de la cheville n'a pas de gaine synoviale et c'est le tendon le plus important, c'est le tendon calcanéen. Ở cái vùng cổ chân có một cái gân quan trọng mà nó không có cái bao gân, mà cái gân này nó cũng quan trọng, đó là cái gân gót. On verra des lésions traumatiques, en particulier avec des lésions de rupture, et enfin des lésions d'instabilité. Trong trường hợp chấn thương thì chúng ta cũng có thể có những cái đứt gân, và ngoài ra một cái bệnh lý khác nữa đó là trật hoặc là bán trật. Pour toutes ces lésions-là, l'IRM vient en seconde indication après l'échographie. L'échographie est une technique tout à fait remarquable pour mettre en évidence l'ensemble de ces lésions. Tất cả những cái thương tổn này thì cái cộng hưởng từ là cái đến số 2, siêu âm cho rất nhiều thông tin về cái loại bệnh lý này. Alors le tendon calcanéen, les anomalies du tendon vont être des anomalies en périphérie du tendon. Souvent, c'est les premières lésions qu'on va rencontrer avec une modification de la graisse péritendineuse qui va apparaître en hyposignal T1 et en hypersignal T2 et saturation de graisse. Il faut savoir qu'à ce stade de la lésion, le tendon il peut être normal. Đầu tiên hết là mình nói về cái gân gót, thì cái bệnh lý đầu tiên trong cái gân gót này là viêm quanh gân. Viêm quanh gân là lúc đó nó là cái mỡ ở quanh gân, nó giảm tín hiệu trên T1, tăng tín hiệu trên T2 và tăng tín hiệu trên T2 phát sát. Cái gân lúc đó nó vẫn còn bình thường, chỉ có viêm ở các cái mô mỡ ở quanh gân. Voilà par exemple une lésion de péritendinite, périténonite. On a ici un hypersignal à la partie tout à fait postérieure du tendon, avec un tendon dont le signal en avant est normal, et de manière comparative contralatérale, on se rend compte ici que le périténon est normal. Trong trường hợp này là mình có cái viêm quanh gân gót ở bên trái, thì mình thấy là có cái tăng tín hiệu dịch ở xung quanh cái gân, và bản thân cái gân ở đây là nó bình thường, và nếu mình có so với cái bên đối bên thì đây là cái gân bình thường, thì cái gân này nó vẫn còn bình thường, chỉ có viêm quanh gân thôi. La tendinose va se traduire par un épaississement du tendon avec un signal hétérogène, souvent augmenté,
Et parfois, au sein de ce signal, au sein de ce tendon, pardon, on pourra mettre en évidence un signal liquidien en T2 qui correspond à des fissures intratendineuses. Gardons à l'esprit enfin que les calcifications sont difficilement visualisées à l'IRM. Về thoái hóa gân thì trong trường hợp mà thoái hóa gân thì cái gân nó sẽ dày lên, khu trú hoặc lan tỏa. Tín hiệu của gân nó trở nên là không có đồng nhất, thậm chí là có những cái chỗ là gân nó tăng tín hiệu. Nếu như mà trên hình T2 mình thấy có một cái chỗ ở trong gân mà tín hiệu là dịch thì đó là những cái khe rách ở trong gân, và lưu ý là cái vôi hóa ở trong gân thì không có thấy được trên cộng hưởng từ. Alors voilà par exemple des lésions tendineuses où on a un épaississement diffus ici de ce tendon calcanien. Vous voyez que sa partie proximale il est relativement fin, puis là on a un épaississement fusiforme du tendon avec un signal qui est discrètement hétérogène et que l'on retrouve ici dans le plan transversal. Ví dụ như trong trường hợp này là một cái thoái hóa của cái gân gót thì các bạn thấy rằng là toàn bộ cái gân gót ở đây nó dày lên. Đó, chỗ này nó còn nhỏ nhỏ nhưng mà chỗ này thì nó dày quá. Đó, và cái tín hiệu ở bên trong nó không có đồng nhất. Đây là cái gân gót mà trên mặt phẳng axial. Les bords du tendon sont convexes vers l'avant et son signal est hétérogène. Cái gân gót này là nó phồng, nó lồi ra phía trước và cái tín hiệu ở bên trong là không có đồng nhất. Puis là on voit sur le versant médial du tendon, on voit une petite structure qui a un signal identique. Nếu mà các bạn thấy ở đây là ở phía bên trong của cái gân gót đây thì mình thấy còn có một cái cấu trúc khác, nhỏ khác, cái tín hiệu nó cũng giống như cái gân. Cette structure est dissociée du tendon calcanien, il s'agit du tendon du plantaire grêle. Cái cấu trúc này mình thấy nó tách rời hẳn so với cái gân gót này, thì nó là cái gân cơ gan chân thon. Voilà, d'autres lésions, on a cette fois-ci un épaississement qui est beaucoup plus focal. Trong trường hợp này thì chỗ này cái gân nó dày lên nhưng mà nó dày khu trú. Avec une image ici en hypersignal. Và bên trong cái gân thì nó có một cái chỗ tăng tín hiệu. Là je suis en densité protonique. Đây là cái hình ở cái xung PD. Là je suis en pondération T2. Đây là cái hình ở xung T2. Et sur la pondération T2, je me rends compte que mon hypersignal, il est vraiment liquidien. Và xin lưu ý với các bạn, đây là hình T2 và cái tăng tín hiệu của tôi, cái tăng tín hiệu này nó bằng với cái tăng tín hiệu của dịch. Sur la densité protonique, je ne peux pas dire s'il s'agit d'une tendinose ou d'une fissure. Trên hình PD thì tôi không thể kết luận được đây là thoái hóa gân hoặc là một cái khe rách ở trong gân. Sur la pondération T2, je peux affirmer la fissure. C'est du liquide. Tuy nhiên trên cái hình T2 thì tôi có thể khẳng định đây là cái tín hiệu của nó là tín hiệu dịch. Như vậy nếu mà tín hiệu dịch thì sẽ nó là một cái khe rách ở trong gân. Les ruptures, vous savez que les ruptures du tendon calcanien sont extrêmement fréquentes. Cái hình ảnh của đứt gân gót thì rất là thường gặp. Je vais retrouver donc une solution de continuité des fibres tendineuses avec un hématome à l'intérieur d'un tendon qui est totalement déstructuré. Trong cái trường hợp này thì mình thấy là cái gân gót nó mất liên tục và ngoài ra nữa là nó còn có cái khối máu tụ ở trong cái gân và nó làm cho cái gân biến dạng, mọi cái cấu trúc nó đều bị thay đổi, không còn bình thường nữa. Et dans la zone de la rupture, je perds complètement des fibres tendineuses normales. Trong cái vùng mà cái gân đứt thì tôi hoàn toàn không thấy được các cái cấu trúc sợi gân bình thường nữa. Alors, l'intérêt de l'IRM pour la rupture, c'est pas de faire le diagnostic il est clinique et à l'échographie. Vai trò của cộng hưởng từ trong cái trường hợp mà đứt gân gót là cái gì? Thật ra thì là chẩn đoán cái đứt gân là do cái chẩn đoán lâm sàng và trên siêu âm rồi. Par contre, l'IRM, on lui demandera de faire un bilan préthérapeutique pour savoir s'il faut opérer ou non le patient. Cái vai trò của cộng hưởng từ trong cái đánh giá cái gân này là để xem coi cái tổn thương gân này cần mổ hay là không mổ được hay là không cần mổ. Parfois, dans les ruptures un petit peu anciennes, l'échographie est prise en défaut à cause de la cicatrice. Et c'est là où l'IRM permettra encore de voir s'il y a une rupture importante ou pas. Có những cái trường hợp là
cái gân nó cũng đứt lâu ngày rồi thì trên cộng hưởng từ có khi mình không có phân biệt được là cái gân này nó đã lành sẹo rồi hay chưa, thì lúc đó mình sẽ làm tiếp cái hình cộng hưởng từ để xác định cái đứt gân và thử xem coi là cái khoảng cách của nó có sai hay không. Et enfin, chez les patients qui ont été traités soit orthopédiquement, soit opérés, l'IRM permettra aussi de mieux analyser le tendon en cas de suspicion de rupture récidivante. Trên cộng hưởng từ thì mình chẩn đoán cái nghi ngờ là đứt mới của cái gân cốt này thì nó dễ dàng hơn. Alors voilà par exemple un patient qui avait été opéré et on voit ici que sur cette opération T1 on a une image cicatricielle et que sur l'image pondérée T2 ici on a une interruption des fibres tendineuses avec un hypersignal liquidien qui nous permet d'affirmer la récidive de rupture avec par ailleurs des artefacts ici de susceptibilité magnétique qui sont liés à la présence du matériel chirurgical. Cái bệnh nhân này là có một cái chỗ đứt gân trước, rồi bây giờ thì chụp lại cái hình này thì thấy là ở một cái vị trí khác nó tăng tín hiệu trong gân, mà tín hiệu của này là tín hiệu dịch, thì đây là một cái chỗ một cái chỗ đứt mới. Còn ở phía trên này thì mình thấy nó là artifact do cái vị trí mổ cũ, có thể là người ta để những cái vật liệu của phẫu thuật cho nên nó bị artifact. Còn đây là cái chỗ đứt mới tăng tín hiệu mà bằng với tín hiệu dịch. Alors les autres pathologies qu'on peut rencontrer sur le tendon calcanéen, ce sont les polyarthrites rhumatoïdes qui vont surtout atteindre les bourses qui sont situées de part et d'autre du tendon. Những cái bệnh lý khác của gân cốt đó là cái trong trường hợp viêm đa khớp dạng thấp thì cái tổn thương nó có thể ở chỗ ở xung quanh của cái gân. Les spondylarthropathies qui vont surtout intéresser l'anthèse et en particulier toute la grosse tuberosité calcanéenne à l'endroit où le tendon vient s'attacher. Trong trường hợp mà viêm dính cột sống thì cái thương tổn là nó ở quanh cái nơi mà cái gân bám, đặc biệt là ở chỗ cái lồi cũ của xương gót. Les xanthomes qui sont une pathologie qu'on rencontre chez des gens qui présentent des hypercholestérolémies génétiques familiales, qui donnent des augmentations hétérogènes du volume des tendons. Cái xantôm, tức là mình gọi là cái u vàng, thì thường là hay gặp ở những người mà có cái tình trạng mà rối loạn của cái chuyển hóa lipid mà di truyền, thì nó có thể có những cái u vàng này ở quanh cái gân. La maladie de Haglund qui correspond en fait à un conflit entre une hypertrophie de la grosse tuberosité calcanéenne à sa partie supérieure et la partie terminale du tendon. Cái bệnh gọi là bệnh Haglund là cái tổn thương nó phì đại ở cái lồi cũ của cái xương gót ở trên của nơi bám của cái gân gót. Et puis, c'est assez exceptionnel, mais il faut quand même le mentionner, c'est un tendon qui peut être le siège de tumeurs tendineuses, qui sont souvent des métastases chez des gens qui ont des mélanomes ou chez des gens qui ont d'autres localisations lymphomateuses. Cái bệnh lý mà hiếm gặp ở chỗ cái gân gót đó là cái gân gót nó có thể là cái vị trí có u, nó có thể là cái u do di căn, là một cái melanom hoặc là cái lymphome. Alors voilà, j'ai un patient qui présentait une polyarthrite rhumatoïde avec ici une atteinte de la bourse prétendineuse et puis ici une atteinte de l'articulation talocrurale. Đây là cái bệnh nhân mà bị cái viêm đa khớp dạng thấp, thì trong cái trường hợp này là mình thấy nó có cái viêm bao mạch dịch ở trước gân và có một cái tổn thương ở chỗ cái giữa cái xương sên và cái gân. Une variante anatomique qu'il faut connaître, c'est la présence d'un tendon, d'un muscle accessoire qui est situé en avant du tendon calcanéen et qu'on appelle le solaire accessoire et qui vient s'insérer ici sur le versant médial de la grosse tuberosité calcanéenne. Có một cái biến thể của bình thường, đó là mình gọi là cái cơ phụ, thì ở đây mình gọi là cái cơ chép phụ. Cái cơ này nó ở trước của cái gân gót và nó bám xuống vào cái mặt trong của cái lồi cũ của xương gót. Alors
Alors, ça peut être intéressant pour les chirurgiens, chez ce patient en particulier qui présentait une rupture du tendon calcanéen, parce que certains chirurgiens vont se servir de ce tendon accessoire pour faire une plastie au niveau du tendon calcanéen. Cái gọi là cái cơ giết phụ này thì đôi khi nó cũng có lợi. Ví dụ như trong cái trường hợp mà bệnh nhân này họ bị đứt cái gân gót thì phẫu thuật viên có thể sử dụng cái cơ giáp phụ này để tái tạo phục hồi lại cái gân gót. Un autre tendon important, c'est le tendon tibial postérieur qui va passer, c'est un tendon fléchisseur qui va passer en arrière de la malléole tibiale. Một cái gân quan trọng thứ hai nữa là cái gân chày sau. Gân chày sau là cái gân gấp. Cái gân này nó sẽ đi ở phía sau của cái mắt cá trông. C'est un tendon qui peut être le siège d'une rupture chronique, en particulier chez les patientes au-delà de 50 ans qui sont souvent en surcharge pondérale. Cái gân này nó có thể bị cái tổn thương mãn tính và nó có thể bị đứt. Thì thường là hay gặp cái ở phụ nữ trên 50 tuổi và coi như là bị cái cân nặng quá mức. Chez les patients qui présentent des rhumatismes inflammatoires et en particulier une polyarthrite rhumatoïde. Thì những cái bệnh nhân này thường là có kèm theo cái viêm đa khớp dạng thấp và như vậy thì nó có viêm ở cái vùng này. Les ruptures sont favorisées par l'infiltration de cortisone. Nếu như mà bệnh nhân mà vì cái viêm đa khớp dạng thấp mà có tiêm cái cortisone thì đó là cái yếu tố thuận lợi để cho cái gân nó dễ bị đứt hơn. Et elle serait aussi favorisée par la présence d'un os claviculaire accessoire ou d'un os naviculaire particulièrement cornu ou crochu. Ngoài ra cái gân này nó cũng có thể dễ bị tổn thương hơn trong trường hợp mà mình có một cái xương phụ hoặc là có cái xương ghe mà cái xương ghe đó nó nhọn, nó có một cái móc ở kế cận. Il arrive que ces lésions soient bilatérales. Và chúng ta cũng lưu ý rằng là tổn thương của cái gân chày sau này nó có thể bị cả hai chân ở hai bên. Alors la rupture peut survenir à proximité de l'anthèse du tendon sur l'os naviculaire. Cái vị trí mà cái gân đứt là ở gần cái chỗ cái nơi cái gân bám gần với cái xương ghe. Elle peut aussi survenir en plein corps du tendon. Alors on a ici le versant médial de la cheville. Ça c'est le tendon tibial postérieur, c'est la partie médiale de la cheville, là où il y a les tendons fléchisseurs. Đây là cái gân chày sau nó ở phần trong của cái cổ chân. Ça c'est le tendon tibial postérieur, ça c'est le tendon fléchisseur commun des orteils, et ça c'est le long fléchisseur de l'hallux. Các bạn chú ý cái này là cái gân chày sau, cái này là cái gân gấp các ngón chung và đây là gân gấp dài ngón cái. Normalement, le tendon tibial postérieur, c'est le tendon le plus volumineux. Trong trường hợp bình thường thì cái gân chày sau là cái gân lớn nhất. Et il est habituellement homogène. Và ở đây đó thì cái tín hiệu của nó bình thường là nó phải đồng nhất. Là on voit qu'on a un tendon qui est hétérogène. Trong cái trường hợp mà ca này thì cái tín hiệu của gân nó không có còn đồng nhất. Et sur la coupe sous-jacente, il a disparu. Ở cái lát cắt này là thấp hơn cái chỗ này một chút thì không có còn thấy cái gân đâu nữa. Là j'ai le fléchisseur commun des orteils et là j'ai le fléchisseur de l'hallux. Đây là cái gân cơ gấp các ngón và đây là gân gấp dài ngón cái. Et si je descends encore plus bas sur le versant médial de la cheville, je ne récupère qu'un petit fragment tendineux très distal. Mình đi các axial thấp hơn nữa thì ở đây mình thấy có một cái mẫu cái tín hiệu của nó hơi giống như của cái gân. Voilà ce que ça donne dans le plan sagittal, où j'ai ce tendon qui apparaît ici, qui est en hyposignal, et qui disparaît là totalement. Or ici, ce n'est pas un angle magique, là je suis en densité protonique, mais ici je suis en pondération T2. Donc normalement, je devrais avoir un tendon qui soit en hyposignal, ce qui n'est plus le cas. Xin nhắc là cái gân cơ chày sau là nó ở mặt trong của cái chân ha. Thì nãy giờ mình coi trên lát cắt axial, còn đây là lát cắt sagittal ở phía mặt trong của cái chân. Thì đây là cái hình xung PD thì mình thấy cái gân rồi ở đây mình thấy không có liên tục nữa, cái tín hiệu nó không có đồng nhất. Mình làm cái hình T2 thì trên T2 cái gân mà cái chỗ nó còn bình thường thì là nó giảm tín hiệu, sau đó thì mất liên tục không còn thấy cái
cái gân nữa. Thì thầy có nói rằng là vì trên đây mình thấy cái tín hiệu tăng tín hiệu không có đồng nhất, mình sợ chỗ này nó là artifact do cái góc ảo hay không đó, cho nên là mình sẽ làm qua cái hình T2 để mình xác nhận. Thì trên cái hình T2 nếu nó là artifact do cái góc ảo thì ở đây mình vẫn thấy nguyên cái gân bình thường, còn trong trường hợp này là nó là cái hình T2 thì chỗ này là cái gân bình thường, nhưng mà chỗ này là cái gân nó mất liên tục, không có còn nhận ra được cái gân nữa. J'ai d'autres signes qui sont en faveur d'une pathologie tendineuse. D'une part, mon tendon a des contours irréguliers, un calibre qui est irrégulier, et d'autre part, j'ai un épanchement dans la gaine de ce tendon. Tôi có một cái lý do khác nữa để tôi nói đây là cái tổn thương của cái gân. Nếu các bạn nhìn trên cái gân này á, thì mình thấy là cái bờ của gân nó không còn rõ và tín hiệu ở trong gân nó không có đồng nhất. Ngoài ra là xung quanh cái gân thì mình có cái bao gân, thì chúng ta có cái tăng tín hiệu dịch ở quanh cái ở cái bao gân quanh cái gân. À terme, si on ne répare pas précocement ce tendon, il va y avoir un affaissement de la plante du pied et de la boucle du pied avec une désorientation de l'axe du talus par rapport à l'axe de l'avant-pied. Nếu như mà mình không có gọi là cái chỉnh sửa tái tạo lại cái gân đó thì về sau á, cái vòm của cái cổ chân ở cái phần sau, cái trục của cái xương sên nó sẽ bị nó không có còn cong vòm nữa mà nó bị xẹp xuống. Sur le versant latéral, j'ai les tendons fibulaires. Nếu mà tính ở mặt ngoài của cái cổ chân thì mình sẽ có các cái gân cơ mát. Ces tendons peuvent être le siège d'une instabilité. Cái gân của cơ mát là cái tổn thương của nó là nó bị mất vững. Et ils peuvent être aussi le siège de clivage. Cái thương tổn của gân cơ mát, một là mất vững, hai là nó có những cái khe bóc tách dọc theo cái chiều dài của cái gân. Qui sont des ruptures dans le grand axe du tendon. Có nghĩa là cái rách dọc theo cái trục của cái gân. Il y a deux tendons qui sont associés, le court fibulaire et le long fibulaire. Cái gân cơ mát thì nó có hai gân cơ mát dài và gân cơ mát ngắn. Et c'est le tendon du court fibulaire qui est le plus souvent le siège d'un clivage. Cái gân cơ mát ngắn là cái gân mà dễ bị có cái khe rách ở trong gân. Ces lésions de clivage peuvent être associées à des lésions ligamentaires du plan ligamentaire collatéral latéral. Cái tổn thương mà có cái rách dạng khe của gân cơ mát có thể phối hợp với tổn thương của dây chằng, và thường là nó tổn thương các cái dây chằng bên mát, dây chằng bên ngoài. Ces tendons peuvent être le siège d'une ténosynovite, et là encore, je suis sur une pondération T2 et pas densité protonique. J'ai une augmentation du signal de mes deux tendons, une irrégularité du calibre et un épanchement au sein de la gaine. Donc là, une fois encore, je ne suis pas sur un angle magique, je suis sur une vraie pathologie tendineuse. Cái bệnh lý của gân hồi nãy mình thấy có cái viêm gân, còn trong trường hợp này là mình đề cập cái viêm bao gân. Thì các bạn lưu ý hình này của tôi là hình T2 chứ không phải là hình VD. Thì trên cái hình T2 ở đây nó có cái gân cơ mát dài và gân cơ mát ngắn, mình có tới hai gân cơ, thì cái bờ của cái gân cơ nó không có rõ, không có đều, và tín hiệu ở trong gân nó không đồng nhất, nó phải tăng tín hiệu. Ngoài ra nữa mình còn có tụ dịch ở cái bao gân đó, như vậy thì cái này là vừa là viêm bao gân. Ils peuvent être donc le siège de clivage comme on l'a vu. Ici, on a le long fibulaire latéral. Đây là mình có cái cơ mắt dài. Que je retrouve ici dans le plan transversal. Thấy lại cái gân cơ mắt dài trên hình axial. Et normalement, en avant, j'ai le court fibulaire qui devrait se situer ici et ici. Cái gân cơ mắt dài bình thường thì mình sẽ có cái gân cơ mắt ngắn nó nằm ở phía trước, tức là nó sẽ đi dọc theo ở đây, và trên axial thì nó sẽ ở đây. Et je vois que ce court fibulaire est extrêmement hétérogène, avec des fibres qui sont dissociées, s'associant à un épanchement au sein de la gaine du tendon. Ở đây thì mình thấy cái gân cơ mắt ngắn ở đây cái tín hiệu của nó không có đồng nhất. Ở đây ngoài cái tín hiệu không đồng nhất nó còn biến dạng cái gân mà mình có
tụ dịch ở trong cái bao gân cơ mát. Ce tendon est coupé en deux dans son grand axe. Cái gân này nó đã bị cắt ngang làm đôi dọc theo cái trục của cái gân. Ces tendons peuvent aussi être le siège de luxation. Các cái gân cơ mát nó cũng có thể bị trật. On voit ici sur cette coupe transversale les deux tendons qui sont situés en arrière de la fibula et qui sont maintenus en place par une toute petite bande en hyposignal, une petite bande fibreuse qu'on appelle le rétinaculum supérieur des fibulaires. Ở đây là cái hình bình thường thì đây là cái xương mát, cái đầu của xương mát. Ở đây mình có hai cái gân cơ mát dài, gân cơ mát ngắn, và các bạn thấy là cái vị trí của nó là ở sau cái cơ mát này, và ở đây mình có một cái viền rất là mỏng, là nhỏ. Cái này là cái mạc giữ cái gân ở cái mạc giữ gân phía trên ở phần bên xương mát. Et vous voyez chez ce patient, je perds ici le rétinaculum et qui plus est, j'ai un hypersignal que je retrouve encore ici et qui vient se continuer en dehors de la malléole fibulaire et qui s'associe par ailleurs à un très discret hypersignal de la fibula. Đây là cái hình bình thường. Trong cái trường hợp bệnh lý này thì bình thường là mình sẽ thấy cái viền của cái mạc giữ cái gân. Trong trường hợp này thì mình không còn thấy cái viền nữa, tức là cái mạc giữ cái gân này nó đã bị đứt, bị tổn thương rồi. Kèm theo đó là mình thấy tăng tín hiệu dịch, tụ dịch ở chung quanh cái bao gân. Cái phần tụ dịch mình vẫn còn tiếp tục, mình thấy ở đây. Đó, cái tụ dịch rất là nhiều bên ngoài. Và nếu các bạn nhìn kỹ nữa là có cái tăng tín hiệu ở trong tủy xương của cái đầu dưới của xương mát. La lésion du rétinaculum va créer un espace au sein duquel les deux tendons vont venir se déplacer en fonction des mouvements du pied. Vì cái mạc giữ cái gân cơ mát này á, nó bị đứt rồi, cho nên khi mà cái cổ chân mà nó có những cái động tác thì hai cái gân cơ này nó có thể bị di lệch. Au pire, on peut avoir une luxation complète et permanente, où on a ici les deux tendons qui sont situés juste en dehors de la malléole fibulaire. On voit bien ici dans le plan transversal la malléole et les tendons, ici dans le plan coronal, la malléole et juste en dehors les deux tendons qui sont en luxation permanente avec ce décollement ici du rétinaculum. Ở trong cái trường hợp này thì cái bệnh lý nó nặng hơn. Hai cái gân lẽ ra là nó phải ở phía sau của cái xương mát, nhưng mà bây giờ nó lại nằm ở phía bên ngoài của cái xương mát. Đây là trên cái hình axial, còn tức là cái xương mát, đầu dưới của xương mát, hai cái gân bây giờ nó nằm ở bên ngoài thay vì nó ở phía sau. Còn đây là cái hình coronal, cái đầu của xương mát, còn hai cái gân này mình thấy nằm ở bờ ngoài và nó có kèm theo những cái phần tụ dịch nữa. Tức là hai cái gân cơ mát này bây giờ là nó trật, và nó trật luôn á, trật thường xuyên, nó nằm ở bên ngoài của cơ mát, xương mát. Les autres tendons peuvent être impliqués, en particulier le tendon extenseur du pied, même si ça reste quand même relativement exceptionnel. Et on voit ici un patient qui avait une pathologie généralisée sur les tendons dans le cadre d'une tuberculose. Những cái tổn thương mà viêm gân hoặc là viêm bao gân á, ở cổ chân nó có thể gặp ở các cái gân cơ khác. Ví dụ như ở đây là các cái gân cơ duỗi ở mặt trước, thì những cái trường hợp viêm gân này thì ít. Tuy nhiên ở cái người bệnh nhân này thì các bạn thấy là những cái gân ở phía trước, phía sau nó đều bị tổn thương và có những cái tụ dịch rất là nhiều. Đây là một cái trường hợp do lao. Le tendon tibial antérieur peut être le siège de ruptures qui sont relativement rares et il est plus fréquemment le siège d'anthésopathie au niveau de son attache sur le bord médial de l'avant-pied. Cái chỗ này là cái gân cơ chạy trước, thì tổn thương mà đứt cái gân cơ chạy trước thì hiếm gặp. Còn nó cũng có thể có tình trạng là viêm của cái gân cơ chạy trước ở chỗ mà nó bám vào cái phần trước của cái bàn chân. La pathologie ligamentaire est relativement importante au niveau de la cheville, puisque les traumatismes et les entorses de la cheville sont les traumatismes ligamentaires les plus fréquents. Bệnh lý của cái dây chằng ở cái vùng cổ chân thì nó tương đối là quan trọng. Khi mà có cái chấn thương ở cái vùng cổ chân mà mình nói là có bong gân, tức là lúc đó là có tổn thương của các dây chằng. Il y a différentes structures ligamentaires.
la plus importante pour nous en pathologie, c'est le ligament collatéral latéral. Có nhiều cái dây chằng ở cổ chân khác nhau, thì đối với chúng tôi cái bệnh lý mà dây chằng ở cổ chân mà quan trọng nhất đó là cái dây chằng bên ngoài. L'IRM est surtout indiqué dans les entorses et en particulier dans celles qui ne guérissent pas si on est amené à voir une instabilité chronique s'installer. Autrement, l'IRM n'a aucune utilité et même je dirais en dehors de la radio, aucune imagerie n'est à réaliser devant une entorse simple de la cheville. Excuse-moi. L'IRM est indiqué s'il y a une instabilité chronique, mais on ne fait pas d'IRM devant une entorse, ni même à part les radios, on ne fait pas d'autres explorations normales. Chúng ta lưu ý rằng là cái cộng hưởng từ chỉ được ở cái vùng mà cổ chân chỉ được chỉ định khi có một cái mất vững của cổ chân mãn tính, chứ nếu như mà khi bị chấn thương mà mình chẩn đoán là bong gân thì không có cái chỉ định làm cộng hưởng từ. Xin nhắc lại là cộng hưởng từ chỉ định trong cái trường hợp bị mất vững cổ chân mãn tính. Les ligaments normalement sont en hyposignal et en hyposignal relativement homogènes. Ils sont de contour régulier et l'environnement ligamentaire est habituellement graisseux. Nói về cái gân, một cái gân bình thường thì nó sẽ là giảm tín hiệu trên T1, giảm tín hiệu trên T2, cái bờ của nó rõ, còn cái bờ của nó rõ và nó đều, và cái xung quanh cái gân thì sẽ là cái cấu trúc mỡ. Un ligament peut avoir un signal un petit peu hétérogène, c'est le faisceau deltoïde du ligament collatéral médial sur le versant interne de la cheville. Một cái gân mà nó có cái tín hiệu không đồng nhất là có thể là vì bên trong của cái gân, của cái dây chằng, cái dây chằng mà cái tín hiệu của nó không có đồng nhất thì có thể là nó do có mỡ bên trong, thì đó là mình nói về cái dây chằng delta là cái dây chằng ở bên trong của cái cổ chân. Alors voici les différentes structures ligamentaires au niveau de la cheville. Là on est sur le ligament collatéral médial avec le faisceau talofibulaire antérieur et le faisceau talofibulaire postérieur. Bây giờ mình nói về các cái cấu trúc dây chằng của cổ chân mà ở bên trong, thì ở đây là mình sẽ có cái dây chằng sên mát trước và dây chằng sên mát sau. Ici en plan sagittal on a les faisceaux du ligament. Đây là cái hình coronal mà mình cũng thấy được các cái bó sợi của dây chằng. Là sur des coupes coronales, on a le ligament talofibulaire postérieur et ici le ligament calcanéofibulaire qui passe juste en dedans des deux tendons fibulaires qu'on a vu tout à l'heure. Đây là cái hình coronal mà mình cũng ở phía sau, thì đây là cái dây chằng gọi là dây chằng sên mát sau, và ở đây là mình có dây chằng gót mát. Thì cái dây chằng gót mát này nó nằm ở ngay phía trong của hai cái gân cơ mát mà mình nói lúc nãy. Dans les entorses, habituellement, c'est ce ligament-là, le ligament talofibulaire antérieur, qui est le premier lésé. Trong cái trường hợp mà bong gân chấn thương ở cổ chân thì cái dây chằng sên mát trước là cái dây chằng bị tổn thương đầu tiên. Puis dans les entorses de gravité supérieure, c'est ce ligament-là, le ligament calcanéofibulaire, qui est lésé. Nếu mà cái chấn thương nó nặng hơn thì cái dây chằng thứ hai mà bị tổn thương đó là cái dây chằng gót mát. Et quand ce ligament-là est lésé, l'articulation entre le tibia et l'astragale va communiquer ici avec la gaine des tendons fibulaires. Donc on va retrouver du liquide au sein de cette gaine. Trong cái trường hợp mà nó tổn thương cái dây chằng sên mát, dây chằng gót mát ở đây á, thì cái xương sên nó sẽ tiếp xúc với, nó đụng vào trong cái gân cơ mát và nó gây ra cái tụ dịch, gây ra cái viêm bao gân của cơ mát. Exceptionnellement, le ligament talofibulaire postérieur est le dernier lésé. Những cái trường hợp hiếm thì cái dây chằng sên mát sau nó có thể bị tổn thương. Voici sur le versant médial le ligament collatéral médial. Bây giờ mình sẽ xem các dây chằng ở bờ trong của cái cổ chân. Thì cái này là cái phức hợp dây chằng bên trong. Ici une petite structure en hyposignal qui est le ligament entre la fibula et puis le tibia. Ở đây mình thấy có một cái cấu trúc nhỏ đây, đó là cái dây chằng chày mát trước.
Et puis ici, le ligament, ancien ligament en haie, qui sépare le talus, l'astragale, du calcaneus. Ở đây mình có một cái dây chằng nữa là giữa cái xương sên và xương gót. Ce ligament est constitué de plusieurs faisceaux ligamentaires qui sont eux-mêmes séparés par des petites plages graisseuses. Mình nhìn thấy trong cái dây chằng mà sên gót này mình thấy có những cái sợi màu trắng, đó là những cái mỡ ở trong các cái bó sợi. Alors les entorses, le ligament dans un premier temps va être distendu, éventuellement il va être rompu. Ce ligament va s'associer à une irrégularité des contours, qui vont devenir flous et éventuellement on pourra ne plus voir ce ligament. Trong cái trường hợp bong gân thì cái dây chằng nó sẽ bị giãn, nó bị tăng tín hiệu, cái bờ của nó mờ và nó không đều, mà nếu mà nó có thể là nó bị đứt mà mình không còn thấy cái dây chằng nữa. Comme dans les lésions du genou, ces lésions ligamentaires peuvent éventuellement s'associer à des lésions de contusion osseuse. Cũng tương tự như trong cái khớp gối, những cái tổn thương của dây chằng có thể kèm theo những cái tổn thương dập xương. Alors voilà par exemple une atteinte ici du ligament collatéral latéral, du faisceau tibial, du faisceau talofibulaire antérieur qui apparaît épaissi et de signal élevé. Ví dụ như trong cái trường hợp này là mình tổn thương cái tích hợp cái dây chằng ở bên ngoài, tổn thương của cái dây chằng dây chằng chày mát trước, mình thấy là cái dây chằng nó dày lên và cái tăng tín hiệu ở bên trong. Cette lésion ligamentaire s'associe à une lésion du ligament calcanéo-fibulaire qui est là encore épaissi et de signal élevé. Trong cái trường hợp này nó còn kết hợp thêm với cái dây chằng gót mát, cái dây chằng gót mát này nó cũng dày và nó cũng tăng tín hiệu. Cette entorse s'associe dans ce cas à une contusion ici, à la partie postérieure de la mortesse tibiale. Các cái tổn thương của cái dây chằng bong gân này nó còn kèm theo cái tổn thương của cái đầu dưới của xương chày, dập xương của đầu dưới xương chày. Voilà, sur un autre patient avec un épaississement très important et un hypersignal élevé du ligament collatéral, du ligament talofibulaire antérieur et ici du ligament calcanéo-fibulaire que l'on retrouve ici. Một cái trường hợp khác cũng tổn thương cái dây chằng nhiều thì ở đây là cái dây chằng sên mát trước, cái phức hợp cái dây chằng bên ngoài, cái dây chằng sên mát trước bị tổn thương và ở đây là cái dây chằng gót mát bị tổn thương. En raison de la rupture du ligament calcanéo-fibulaire, on retrouve ici un épanchement dans la gaine des tendons fibulaires. Cái tổn thương cái dây chằng gót mát này nó kèm theo cái tụ dịch ở quanh cái gân. Une lésion du ligament collatéral médial, c'est beaucoup plus rare, mais il faut savoir les rechercher en retrouvant là encore un épaississement hétérogène avec hypersignal du ligament. Một cái tổn thương khác nữa của cái phức hợp dây chằng bên trong, mình thấy là cái gân nó dày lên và nó tăng tín hiệu. Et cette lésion ligamentaire peut éventuellement s'associer parfois à la présence d'un épanchement dans la gaine du tendon du tibial postérieur qui passe au contact. Cái tổn thương của cái gân này nó có thể kèm theo cái tụ dịch ở trong cái gân chày sau ở cái cạnh. On peut aussi rencontrer dans les séquelles d'entorse ce qu'on appelle des conflits synoviaux, c'est-à-dire un rehaussement ici de la synoviale qui est comprise dans la gouttière qui sépare la fibula du tibia et de l'astragale. Trong những cái trường hợp mà bong gân về sau á, khi mà bị di chứng mình có thể thấy cái chỗ này là một cái chỗ mà nó dày lên của cái bao hoặc dịch, và như vậy thì cái chỗ này nó ở chỗ giữa cái xương mát, xương sên. Ce sont des lésions qui sont assez particulières parce qu'elles sont à l'origine de douleurs persistantes et le chirurgien, c'est une en fait cicatrice de l'entorse et le chirurgien pourra être amené sous arthroscopie à venir réséquer cette hypertrophie synoviale. Cái chỗ mà dày lên của cái màng mặt dịch này á, nó gây ra là đau, bệnh nhân bị đau thường xuyên và phẫu thuật viên có thể qua cái nội soi khớp và người ta có thể lấy cái chỗ mà dày cái bao mặt dịch này đi. Excusez-moi, ça c'est sans injection? Ça c'est avec injection d'aluminium, pardon.
C'est les deux, c'est avec injection gadolinique, c'est du T1 avec injection gadolinique. Thì tại vì tôi thấy cái hình này nó trắng lên cho nên tôi mới hỏi cái xung này á, đây là cái hình T1 có tiêm gadol ha, thì đây là cái chỗ dày lên của cái bao mạch dịch. Alors les lésions du dôme du talus, elles sont assez fréquentes au niveau de la cheville, elles peuvent être soit spontanées, soit conséquences précoces ou lointaines d'un traumatisme. Cái thương tổn của cái xương sên thì đa phần là nó do cái chấn thương. Différentes sortes de lésions où on voit ici une déformation du dôme du talus avec une perte de substance osseuse et puis du cartilage, s'associant à une vaste plage en hypersignal sous-jacente. Nghĩa là kèm theo cái bong gân á, thì nó có thể có tổn thương của cái xương. Thì ở đây mình thấy là cái tổn thương mà ở cái vòm của cái xương sên, tổn thương xương ở cái vòm xương sên và tổn thương của cái sụn khớp của cái xương sên. Ngoài ra thì còn có cái phù, cái tủy xương ở trong xương sên. Ces lésions ostéochondrales, lorsqu'elles sont surviennent dans un cadre traumatique, elles peuvent être en miroir et retrouvées ici au niveau de l'extrémité inférieure du tibia, là encore au niveau du talus et là encore au niveau du tibia. Những cái thương tổn mà của cái sụn xương trong cái trường hợp chấn thương thì nó có thể là ở cái dạng mà mình gọi là nó đối xứng hai bên, đối xứng qua gương. Thì ở đây là tổn thương của xương sên và tổn thương của cái đầu dưới của cái xương chày, tổn thương của xương sên và dặm xương ở cái của xương sên và tổn thương dặm xương của cái đầu dưới xương chày. Ces lésions ostéochondrales peuvent être la source de douleurs résiduelles après les entorses, alors que le patient a stabilisé sa cheville. Cái tổn thương mà của cái xương dưới sụn như thế này á, nó có thể kèm theo trong cái trường hợp bong gân và nó gây ra là đau kéo dài và bệnh nhân cái khớp nó không có vững. L'IRM permet de bien les visualiser. Cela étant, si on veut bien analyser ici le cartilage au niveau du dôme du talus, il est quand même préférable là encore de réaliser un arthroscanner. Trên cái hình cộng hưởng từ thì mình có thể xem thử coi là cái sụn của cái xương sên này nó có còn nguyên hay không. Còn nếu mà trong cái trường hợp mà cái trên cộng hưởng từ nó không có chắc chắn thì có khi mình phải gọi là chụp cái CT có tiêm thuốc nội khớp. Les ostéonécroses, on va passer dessus parce qu'on les a déjà vus sur la hanche et sur le genou. On va plutôt s'attarder un petit peu sur ce qu'on appelle les sympondroses. Cái phần mà hoại tử vô trùng của cái xương thì mình đã nói rồi cho nên đi bỏ qua. Bây giờ mình qua một cái bệnh khác, một cái tật khác nữa là tật dính các cái sụn của cái xương ở vùng cổ chân. Les sympondroses ou synostoses sont des anomalies congénitales. Cái tật dính những cái sụn này đó là những cái bệnh về bẩm sinh. Qui vont être à l'origine en fait de néoarticulation, voire même de synostoses, de soudure entre les os du tarse. Lý do là nó giống như là nó tạo thành một cái khớp mới hoặc là nó dính các cái xương này với nhau ở cái vùng cổ chân. Elles sont souvent pas diagnostiquées sur la radio, c'est souvent un diagnostic difficile et elles surviennent souvent chez des adultes assez jeunes et elles sont siège de douleurs chroniques. Cái tật mà dính cái sụn của các cái xương cổ chân này á, thì không có chẩn đoán được trên cái hình X-quang virus. Bệnh nhân thường là cái người trẻ, tuy nhiên là nó có thể ở bất kỳ tuổi nào và cái triệu chứng lâm sàng là nó đau cổ chân. Elles peuvent être bilatérales et souvent s'intégrer dans ce cadre-là dans une maladie plutôt de type génétique. Cái tật này nó có thể bị ở cả hai chân. Nếu mà trong trường hợp mà bị cả hai chân thì coi chừng nó có cái bất thường về gen. La plus fréquente est allo-calcanéenne. Cái vị trí mà tổn thương hay gặp nhất là ở giữa xương sên và xương gót. Et une autre localisation fréquente est calcanéo-naviculaire. Một cái vị trí khác cũng có thể bị đó là giữa xương gót và xương ghe. Alors voilà par exemple qu'on peut rencontrer sur une synostose entre le talus ici et le calcaneus. Đây là một cái vị trí mà nó dính giữa cái xương sên, cái sụn của xương sên và xương gót. On a une articulation donc, qui se fait sur le versant médial de l'articulation de la cheville, pardon, une néo-articulation qui est tout à fait pathologique. Thì ở đây là cái phần trong của cái cổ chân mà mình thấy ở đây cái hình dạng nó giống như nó tạo một cái khớp mới. Thì khi mà có một cái khớp mới mà nó tạo ra vậy thì cái này là rất là bệnh lý. Du fait de cette anomalie congénitale, il y a des contraintes qui sont exercées sur cette néo-articulation.
Vì cái này nó có cái nguồn gốc giống như là bẩm sinh, và nó khi mà nó tạo một cái khớp như thế này thì nó sẽ có những cái lực nó tác động lên đây. Et on peut mettre en évidence un œdème, un hypersignal des berges osseuses de chaque côté de cette néoarticulation. Thì ở đây là cái mặt khớp và những cái lực nó tác động lên trên cái mặt khớp này, thì mình thấy những cái phù của trong tủy xương ở hai bên cái mặt khớp. Et vous voyez qu'on est chez un sujet relativement jeune, puisqu'on a encore ici la présence des cartilages de croissance. Cái bệnh nhân này mình có thể nói đây là cái bệnh nhân còn trẻ, tại vì ở đây mình còn thấy được cái sụn tăng trưởng. Là encore chez un sujet jeune, avec cette fois-ci une syncondrose entre le rostre calcanéen et l'os naviculaire. Một cái trường hợp khác, đây là cũng là một cái bệnh nhân còn trẻ khác, và ở đây nó dính cái sụn giữa xương sên và xương ghe. Avec là encore un hypersignal de chaque côté des berges articulaires qui est lié à la souffrance de cette néoarticulation. Và cũng tương tự như cái trường hợp trước thì mình sẽ thấy có tổn thương ở trong cái xương phù của tủy xương ở hai bên của cái mặt khớp, mà cái mặt khớp mới tạo này. L'algodystrophie c'est pareil, on en a déjà parlé, on va passer. Về cái đau do lạm dưỡng thì chúng ta cũng biết rồi, thì mình đi qua nhanh. Même caractéristique que pour les autolocalisations, avec un œdème osseux parfois relativement important et qui, comme au niveau du genou, ce qu'on a vu tout à l'heure, peut être migrateur. Cái đặc điểm của cái tổn này cũng giống như ở những cái khớp khác. Cái phù ở trong tủy xương rất là lan trọng, và nó cũng tương tự như là ở khớp gối. Cái đau, cái vị trí tổn thương nó có thể di chuyển sang cái vị trí khác. Alors on va voir quelques spécificités maintenant qui sont des syndromes de la cheville, en particulier ce qu'on appelle le syndrome du sinus du tarse. Bây giờ chúng ta nói một chút xíu về cái này, nó đặc hiệu ở chỗ cổ chân, đó là hội chứng ống cổ chân. Le sinus est situé entre les articulations sous-tabielles, sous l'astringale, sous le talus. Xin lỗi, hội chứng xoang cổ chân. Thì cái vị trí của cái xoang cổ chân đó là cái bệnh lý của nó nằm giữa các cái khớp ở dưới cái xương sên. Au sein de ce sinus, on a une structure ligamentaire qui est le ligament interosseux. Ở cái vị trí mà cái khớp dưới xương sên này thì mình có nhiều cái dây chằng, thì đó là những cái dây chằng để liên kết giữa các cái xương của cổ chân. Il pourra être le siège de douleurs chroniques, en particulier chez les gens qui ont eu des traumatismes et qui ont eu des séquelles de fractures osseuses ou ligamentaires. Cái hội chứng này là do tổn thương những cái dây chằng ở giữa các cái cổ chân. Cái nguyên nhân của nó có thể là do chấn thương những cái bong gân ở cái dây chằng này. Voilà, en imagerie, donc ce sinus est ici, situé entre le talus ici et le calcaneus. Đây là cái vị trí của cái xoang cổ chân. Thì các bạn thấy là ở phía trên này là xương sên, còn ở phía dưới này là xương gót. Ici, on a l'articulation sous-tabaire postérieure. Ở đây mình có cái khớp dưới xương sên sau. Ici, on a l'articulation sous-tabaire antérieure. Ở đây chúng ta có cái khớp dưới xương sên trước. Ces deux articulations, normalement, ne communiquent pas entre elles et sont séparées par le sinus du tarse. Bình thường thì cái khớp dưới xương sên sau và cái khớp dưới xương sên trước nó sẽ không có thông với nhau, và nó cách nhau bởi cái xoang cổ chân. Au sein du sinus, on a le ligament interosseux qu'on avait visualisé tout à l'heure avec ses différents faisceaux qui étaient entourés par de la graisse. Thì ở xung quanh của cái xoang này thì hồi nãy mình thấy là mình có những cái dây chằng giữa xương sên, xương gót chẳng hạn, và cái trong quanh cái dây chằng thì phải là cấu trúc mỡ. Et on voit ici sur cette séquence T1 que la graisse normalement blanche a totalement disparu ici du sinus. Thì mình thấy rằng là trong cái trường hợp này đây là cái mỡ bình thường, tuy nhiên quanh cái xoang cổ chân của cái trường hợp này mình không còn thấy các cái cấu trúc mỡ nữa. Et sur les séquences coronales ici ou sagittales en pondération T2, on voit les fibres ligamentaires qui sont continues avec un hypersignal en périphérie. Trên cái hình này mình thấy được các cái bó sợi ở trong cái xoang, và nó có các cái cấu trúc mỡ ở xung quanh. Autre syndrome assez spécifique de la cheville, c'est un syndrome canalaire, c'est le syndrome du tunnel ou canal du tarse.
Bây giờ thì mình nói đến cái hội chứng ống cổ chân, hội chứng của cái ống, trong đó có dây thần kinh. Ce tunnel du tarse se situe à la partie postéromédiale du calcaneus. Cái ống mà mình đề cập ở đây đó là một cái ống nó nằm ở phía sau và mặt trong của cổ chân. Et au sein de ce tunnel vont cheminer le nerf tibial postérieur ainsi que les vaisseaux, l'artère et les veines tibiales postérieures. Trong cái ống này thì nó có mạch máu và nó có cái dây thần kinh chạy sau. Ce canal est fermé par une aponévrose exactement de la même manière que le canal carpien. Coi như là nó có một cái dây chằng để nó bọc quanh có một cái màng bọc, một cái cân bọc quanh cái ống cổ chân này, cũng giống như là ở trên cái cổ tay. Et le nerf tibial postérieur peut être comprimé au sein de ce tunnel, soit par une tumeur, soit par des séquelles traumatiques, éventuellement par des varices ou des kystes ou des anomalies anatomiques, notamment des muscles accessoires ou des jonctions myotendineuses qui sont relativement basses. Cái dây thần kinh chạy sau nó nằm trong cái ống này, nó có thể bị chèn ép do nhiều yếu tố, có thể là do chấn thương, có thể là do u, có thể là do giãn các cái tĩnh mạch, hoặc là thậm chí là nó có thể có những cái cơ phụ ở gần đó và nó chèn ép lên trên cái dây thần kinh chạy sau. Parce qu'au sein de ce tunnel chemine aussi le tendon tibial postérieur et puis les tendons fléchisseurs, en particulier le long fléchisseur des orteils, le fléchisseur des orteils. Ngoài cái dây thần kinh chạy sau thì nếu mà bị cái hội chứng ống cổ chân này, nó có thể chèn ép vào trong cái gân gấp các ngón. Alors voilà, donc on est sur le versant médial ici du calcaneus. Ở đây là chúng ta thấy mình đang ở mặt trong của cái xương gót, đây là xương gót, phần trong của xương gót. On a le tendon du tibial postérieur qui est ici et le tendon fléchisseur des orteils qui est ici. Ở đây mình có cái gân cơ chạy sau, gân cơ gấp các ngón. Et ici on devrait avoir normalement les structures vasculaires avec le nerf qui est au contact. Ở đây mình thấy là có các cái cấu trúc về mạch máu và có cái dây thần kinh ở kế cận. Et vous voyez que chez ce patient, cet espace, qui est un espace clos, est occupé par une vaste structure qui est serpentiforme et qui correspond à des varices, des veines tibiales postérieures qui sont à l'origine d'une compression du nerf. Thì trong cái khoảng này mình thấy những cái cấu trúc này nó ngoằn ngoèo, nó dạng ngoằn ngoèo và nó có cái tín hiệu dịch. Thì đây là cái giãn cái tĩnh mạch ở trong cái ống cổ chân này, và như vậy thì nó chèn ép vào cái dây thần kinh ở kế cận. Chez cet autre patient ici, c'est un kyste, une formation kystique qui est à l'origine de la compression du nerf. Ở đây thì mình thấy nó có cái nang dịch này, cái nang dịch này là do cái thần kinh nó bị chèn ép. Le syndrome du carrefour postérieur, c'est un carrefour qui est situé en arrière de la cheville. Bây giờ mình nói là cái hội chứng ở cái ngã ba ở phía sau của cái chân. Thì cái này là cái phần sau của cái xương chày, xương sên. Dans un espace qui est délimité en avant et en haut par le tibia, en avant par la partie postérieure du talus et en dessous par le calcaneus. Thì ở cái vùng ngã ba này thì cái ranh giới ở phía trước và phía trên là cái đầu dưới của cái xương chày, phía trước và phía dưới là cái xương sên, và ở phía thấp hơn nữa là mình có cái xương gót. Ce carrefour postérieur peut être le siège de douleur chronique, en particulier chez ce patient qui présentait une grosse formation kystique. Ở cái vùng này, ở cái vùng ngã ba phía sau này, nó có thể là nguyên nhân gây ra đau. Lý do là ví dụ như cụ thể trong cái trường hợp này là mình thấy có một cái cấu trúc giảm tín hiệu trên T1, tăng cái tín hiệu ở đây thì nó là một cái thương tổn mà thiếu dịch. Mais il peut être aussi le siège d'un conflit en fait entre les différentes structures osseuses, en particulier chez les gens qui pratiquent le football et chez les jeunes filles qui pratiquent la danse classique avec des pointes. Cái vùng này nó cũng có thể bị tổn thương do tổn thương của những cái xương, đặc biệt là ở những người mà chơi đá banh hoặc là những cái vũ công mà cái động tác múa là mình phải nhón chân. Dans les deux cas, il va y avoir des traumatismes répétés au niveau de cet espace. Thì vì cái nghề nghiệp, vì cái động tác của cái chân thì nó sẽ bị những cái chấn thương lặp đi lặp lại ở cái khoảng này. Chez ces patients, on va souvent trouver une hypertrophie du
tubercule postérolatéral du talus, voire éventuellement ce qu'on appelle un ostrigone, qui est lié à l'absence de fusion du tubercule chez l'adolescent. Ở những cái người bệnh nhân này thì nhiều khi người ta thấy là phì đại của cái lồi cũ sau ngoài của cái xương sên, hoặc là thậm chí nữa là những cái người này có thể nó có một cái xương mà người ta gọi là cái ostrigonum, tức là một cái mẫu xương thừa hình tam giác do cái hóa cốt không có hoàn toàn, nó không có dính vào trong cái xương sên. L'IRM va mettre en évidence un hypersignal des différentes structures osseuses. Trên cộng hưởng từ mình có thể thấy tăng tín hiệu ở trong cái cấu trúc xương của xương chày ở gần sau của xương sên. Un aspect synovite. Một cái hình dạng mà mình thấy là giống như là gọi là cái viêm của cái bao lưng. Et en même temps, elle pourra parfois mettre en évidence un aspect de ténosynovite du long fléchisseur de la luxe qui passe juste à proximité. Ngoài ra nữa thì mình có thể thấy viêm của cái bao lưng cấp các ngón ở kế cận. Alors en conclusion, comme on l'a vu, la cheville, comme le poignet en fait, est une structure anatomique qui est extrêmement complexe, avec une richesse relativement importante des structures osseuses, ligamentaires et tendineuses. Et l'IRM, dans ce contexte, sera une technique tout à fait intéressante, en complément évidemment de la radiographie standard et de l'échographie pour mettre en évidence ces pathologies. Thì cũng để kết luận thì cái cổ chân nó cũng giống như là cổ tay, đó là cấu trúc của nó về giải phẫu phức tạp, và trong cái vùng này thì mình thấy là nó có thể có thương tổn của xương, của dây chằng, của gân. Thì cộng hưởng từ nó sẽ cung cấp thêm những cái thông tin bên cạnh những cái thông tin của X-quang và siêu âm. Elle permettra donc de démembrer les différentes pathologies et puis surtout de pouvoir adopter une attitude thérapeutique adéquate, soit chirurgicale, soit médicale, soit éventuellement être amené à demander au radiologue de réaliser une infiltration. Thì với những cái thông tin của cộng hưởng từ thì có thể giúp cho cái điều trị hoặc là phẫu thuật hoặc là điều trị nội khoa, hoặc là thậm chí là người ta còn nhờ bác sĩ hình ảnh học gọi là tiêm những cái thuốc kháng viêm vào trong cái vùng này. Je vous remercie pour votre patience et puis je remercie une fois de plus notre traductrice pour non seulement sa patience mais puis son efficacité. Et j'espère que